Các bạn có hội viên nêu ra câu hỏi rằng nếu tình thế Trung Quốc ngày càng kém thì Việt Nam cũng sẽ ít nhiều cảm thấy bối rối. Vì Việt Nam đã học nhiều thứ từ Trung Quốc. Thế nên mình với tư cách là một người ngoài cuộc có gì muốn chia sẻ trước với trí thức Việt Nam hay không? Thật ra khi mình viết bài này mình đang ở Malaysia và có chứng kiến một điều thú vị. Trước đây mấy năm, mình đã nhiều lần nói với bạn bè ở Malaysia rằng tình thế Trung Quốc sẽ ngày càng kém và điều đó sẽ lặp lại lịch sử 150 năm trước khi nhiều người từ miền Nam Trung Quốc chạy sang Đông Nam Á để lánh nạn. Theo mình, trong tương lai không xa, Trung Quốc sẽ lại có một làn sóng di cư sang Đông Nam Á. Lúc đó mình nói vậy, bạn bè mình nghe rồi chỉ kể thôi. Nhưng hiện nay, điều đó đã phần nào trở thành hiện thực. Bây giờ vì họ làm thương mại, cho nên cũng gặp khá nhiều người Trung Quốc ở Malaysia và điều mà họ chia sẻ với mình đều na ná nhau. Nhiều người Trung Quốc thực sự muốn rời khỏi Trung Quốc để được ở lại nước ngoài. Họ sẵn sàng hy sinh rất nhiều, thậm chí chấp nhận sống rất nhẫn nhục. Và điều đó vô tình giúp Malaysia giải quyết một phần vấn đề đoàn kết dân tộc. Trước đây có nhiều người Hoa tại Malaysia cảm thấy bản sắc của mình gần với văn minh Trung Hoa hơn là với Malaysia. Nhưng hiện nay, khi chứng kiến làn sóng người Trung Quốc tháo chạy ra nước ngoài, họ bắt đầu nảy sinh tâm lý tách mình khỏi Trung Quốc, từ đó quay lại trân trọng xã hội Malaysia. Tuy Malaysia là một quốc gia Hồi giáo, không phải là một nước phát triển hay một nền dân chủ hoàn chỉnh, nhưng vì kế thừa di sản pháp trị của thực dân Anh, cho nên đến nay vẫn dễ ăn cơ lạc nghiệp hơn hẳn Trung Quốc. Ngay cả hiện nay, người Hoa tại Malaysia nói chung vẫn khó chấp nhận hòa nhập hoàn toàn vào một xã hội do văn hóa người Malay chủ đạo, nhưng họ đã quay bản sắc của mình chỉ có thể là người Malaysia, không còn liên quan gì đến người Trung Quốc nữa. Điều đó cũng giống như phát biểu gần đây của Thủ tướng cũ Singapore Lý Hiển Long rằng Singapore hợp tác với Trung Quốc không phải vì là một dân tộc chung mà là vì lợi ích chung. Câu này cũng có thể áp dụng vào tâm trạng của người Hoa tại Malaysia. Mình tin rằng áp lực từ làn sóng người Trung Quốc rời khỏi đất nước cũng sẽ ngày càng rõ rệt ở Việt Nam. Tất nhiên, quốc tính có khác nhau ở Trung Quốc, tốt hay kém đều không ảnh hưởng đến bản sắc dân tộc của người Việt, nhưng lại ảnh hưởng rất nhiều đến cái người ta tưởng tượng về thể chế Việt Nam. Trong 40 năm qua, Trung Quốc đã chứng tỏ rằng mô hình cộng sản kết hợp với kinh tế thị trường có thể giúp một nước nhỏ nhanh chóng trở thành nước có thu nhập trung bình. Nhưng liệu mô hình đó có thể tiếp tục đưa đất nước trở thành một nước phát triển hay không thì rất đáng nghi ngờ. Mình tin rằng càng ngày càng có nhiều trí thức Việt Nam đang suy nghĩ về một vấn đề. Nếu Việt Nam không còn có thể lấy Trung Quốc làm cân mẫu thì tiếp theo nên phát triển theo mô hình nào? Trong video hôm nay mình mạo muối bàn luận về vấn đề này. Nếu có gì chưa chỉnh chu thì cũng xin các bạn thông cảm. Và để chào mừng số video hội viên sắp tới 100 tập. Mình sẽ công chiếu toàn bộ nội dung của video này. Nếu có ai đang cân nhắc gia nhập kênh thì có thể thông qua video hôm nay để đánh giá chất lượng của kênh mình. Văn phong của video hội viên trên kênh mình là kết hợp nhiều lý thuyết học thuật, cố gắng gắn kết với suy luận logic, rồi từ đó đưa ra ý kiến cá nhân của mình. Mình tin rằng hình thức như vậy là rất hiếm thấy trong các kênh YouTube tiếng Việt, thậm chí cả tiếng Anh. Xin các bạn ủng hộ, cảm ơn. Để chia sẻ ý kiến cá nhân mình với trí thức Việt Nam trước tình thế Trung Quốc đi xuống, trước tiên cần phải nói rõ ai là trí thức. Với tư cách là một người có bằng thạc sĩ sử học,建nghị của mình là luôn xem xét sự vật theo quá trình diễn biến của lịch sử. Hãy bắt đầu từ việc nhìn vào thời đại bộ lạc nguyên thủy. Ai được coi là tầng lớp trí thức rất rõ rệt, đó là những người cao tuổi hay gọi là trưởng lão, nhờ có nhiều kinh nghiệm sống hơn các thành viên khác trong bộ lạc. Họ được công nhận là những người có kiến thức, vì sức lực đã suy giảm, họ không cùng phải tham gia lao động nhiều nữa mà tập trung làm một công việc khác, dạy cho thế hệ trẻ ghi nhớ các câu chuyện phong tục tập quán, điều kiên trì, tín ngưỡng, nghi thức, tất cả những gì được truyền từ đời này sang đời khác bằng truyền miệng. Thông qua quá trình đó, trẻ em từ nhỏ hình thành ý thức rằng mình thuộc về một bộ lạc có truyền thống riêng, đồng thời biết mình nên hành xử như thế nào để phù hợp với kỳ vọng của cộng đồng. Từ đó có thể thấy trí thức ngay từ thời nguyên thủy đã có hai nhiệm vụ căn bản: gìn giữ ký ức tập thể và giải thích hành động tập thể. Mình xin cho rằng dù thời đại thay đổi như thế nào, chính hai nhiệm vụ này có thể được dùng làm tiêu chuẩn để xác định nhóm người nào được coi là tầng lớp trí thức. Điều thay đổi chỉ là phương thức họ thực hiện hai nhiệm vụ đó. Trong thời đại bộ lạc nguyên thủy, trưởng lão gìn giữ ký ức tập thể bằng các câu chuyện truyền miệng và giải thích hành động tập thể bằng các
điều kiện kỹ và tập quán. Đến thời đại quốc gia cổ đại, vì loài người đã phát minh ra chữ viết, trưởng lão với tư cách là người có nhiều kinh nghiệm sống, không còn được coi là người có nhiều kiến thức nhất trong cộng đồng nữa. Thay vào đó, những người biết chữ không cần học thuộc lòng mà vẫn có thể tiếp thu lượng lớn kiến thức do nhiều thế hệ trước tích lũy thông qua sách vở. Vì vậy, chính những người không cần tham gia lao động mà chuyên đọc sách được công nhận là tầng lớp trí thức, họ chính là tư tế. Trong thời cổ đại Trung Hoa có nhiều chữ dùng để chỉ tư tế, bao gồm trụ nghĩa là ngày chủ trì nghi lễ thờ cúng, vũ nghĩa là ngày thi hành ma thuật, nho nghĩa là ngày cầu mơ, bộ nghĩa là ngày chiêm bộ và sử nghĩa là ngày ghi chép sự kiện. Trong nhiều trường hợp, những chữ này đều dùng thay thế cho nhau, tức là cùng dùng để chỉ một ngày. Nói cách khác, một ngày có thể tổng thể được gọi là trụ, vũ, nho, bộ hoặc sử. Điều đó cho thấy tư tế trước hết là một loại trí thức hơn là một chức vụ cố định. Chính vì họ hội chủ yếu thông qua sách vở, cho nên một người mới có thể tổng thể chủ trì nghi lễ, thi hành ma thuật, cầu mơ, chiêm bộ và ghi chép. Về sau, nho và sử ngày càng có vị thế quan trọng hơn, được hiểu là những người chuyên nghiên cứu kinh điển và ghi chép lịch sử. Nói chung, đó đều là những người gắn liền với việc sử dụng chữ viết. Dù sao thì nữa, từ trưởng lão chuyển thành tư tế, tầng lớp trí thức vẫn giữ nguyên hai nhiệm vụ căn bản, chỉ khác ở phương thức thực hiện. Tư tế gìn giữ ký ức tập thể bằng việc ghi chép sách vở và giải thích hành động tập thể bằng các nghi lễ thờ cúng và chiêm bộ. Đến thời đại tôn giáo Trung Quốc, các tôn giáo phổ quát ra đời, vị thế của tư tế được thay thế bởi giáo sĩ và thầy tu. Những người cũng không cần lao động mà chuyên đọc sách, rõ ràng là tầng lớp trí thức của thời đại này. Nhưng công tác của họ chủ yếu không còn nằm ở việc thờ cúng và chiêm bộ, mà là duy trì tín ngưỡng và giáo hóa quần chúng. Họ có phương thức tinh tế hơn để thực hiện hai nhiệm vụ căn bản của trí thức. Họ gìn giữ ký ức tập thể bằng việc biên soạn kinh điển. Hầu như tất cả kinh điển của các nền văn minh hiện nay đều được biên soạn trong giai đoạn tôn giáo vừa mới hình thành. Ví dụ như kinh Thánh, kinh Quran, ngũ kinh, tứ thư và các kinh Phật. Đồng thời, họ cũng giải thích hành động tập thể bằng giáo lý của các kinh điển. Cuối cùng, đến thời đại cá nhân hiện đại, vị thế của tôn giáo đã suy yếu vì chủ nhà tư bản phổ biến khắp nơi, hầu như không còn ai không cần lao động kiếm tiền mà chỉ chuyên đọc sách. Nhưng vì giáo dục phổ cập cũng đã trở nên phổ biến, cho nên hầu như ai cũng có năng lực tự đọc sách và học hỏi các loại kiến thức. Vì vậy, nếu hỏi trí thức là ai thì hình như không còn một định nghĩa rõ ràng nữa. Có vẻ ai có nhiều kiến thức hơn và thường xuyên lên tiếng thì đều được coi là trí thức. Cái mình thấy cái nhìn này quá trung trung. Hãy quay lại với hai nhiệm vụ căn bản của trí thức từ xưa đến nay để xác định rõ ràng hơn. Xin hỏi, hiện nay ai gìn giữ ký ức tập thể, ai giải thích hành động tập thể? Theo mình, xét về trách nhiệm công tác trong thời hiện đại, những người chuyên gìn giữ ký ức tập thể là những người làm nghề giáo dục, bất kể cấp một đến ba, đại học hay sau đại học, chính quy học thêm hay đào tạo nghề, miễn là mưu sinh bằng cách truyền đạt kiến thức. Họ cũng có phương thức thực hiện khác với thời đại cũ, tức là thông thường truyền đạt kiến thức dưới hình thức môn học cần phải có giáo trình và cách kiểm tra. Nếu không thì khó được công nhận là kiến thức vì thiếu quy phạm và tiêu chí khách quan. Còn những người chuyên giải thích hành động tập thể thì là những người làm nghề truyền thông, bất kể nhà báo, người nổi tiếng, nghệ sĩ, kể cả YouTuber hoặc nhiều nhân viên hậu trường khác như biên tập, biên kịch và đạo diễn, thậm chí cũng có thể bao gồm những người giảng đạo trong trường hợp công cộng hoặc các loại nhân vật công chúng, miễn là mưu sinh bằng cách giải thích các hiện tượng xã hội cho quần chúng. Đó có thể là đánh giá tích cực hoặc tiêu cực, phóng đại hoặc nói nhẹ, miễn là nhằm ảnh hưởng đến các quần chúng nhìn nhận hiện tượng đó. Họ cũng có phương thức thực hiện khác với thời đại cũ, tức là thông thường giải thích các hiện tượng xã hội bằng cách lấy môn học làm hậu thuẫn, cần phải có bằng chứng điều tra hoặc căn cứ lý thuyết, nếu không thì sẽ bị coi chỉ là ý kiến cá nhân thiếu sức thuyết phục. Nói cách khác, trong thời hiện đại, môn học đã thay thế phong tục tín ngưỡng và tôn giáo để trở thành phương thức chủ yếu dùng cho việc gìn giữ ký ức tập thể và giải thích hành động tập thể. Ở đây mình xin nói rõ một điều, có lẽ sẽ có người chỉ ra rằng cũng có nhiều người không làm nghề giáo dục hoặc truyền thông nhưng lại có sức ảnh hưởng rất lớn, ví dụ Elon Musk và Steve Jobs. Đó là một quan sát rất đúng đắn, nhưng ở đây chúng ta cần coi trí thức là một tầng lớp xã hội. Những nhân vật có sức ảnh hưởng như vậy chỉ là trường hợp cá biệt, không đủ để hình thành một tầng lớp có mô hình hành vi tương tự với họ.
việc gìn giữ ký ức tập thể và giải thích hành động tập thể có thể chỉ là hứng thú nhất thể, bỏ cũng không sao. Cùng với những nghề làm nghề giáo dục và truyền thông, hai nhiệm vụ này là công việc mưu sinh, dù họ thích hay không thì đều bắt buộc phải làm, đồng thời cũng bắt buộc phải phối hợp với điều kiện công tác. Chính vì vậy, họ mới có mô hình hành vi tương tự và đủ để hình thành một tầng lớp xã hội. Thế quay trở về vấn đề đầu tiên, mình có gì muốn chia sẻ với trí thức Việt Nam trước tình thế Trung Quốc đi xuống? Nói cụ thể hơn, tối đa mình muốn chia sẻ là những nghề làm nghề giáo dục và truyền thông tại Việt Nam, và xem về quốc tình Việt Nam hiện nay. Theo ý kiến của mình, nghề làm nghề giáo dục có trách nhiệm lớn hơn, thậm chí nghề làm nghề truyền thông cũng cần phải coi mình như đang làm nghề giáo dục. Giống với Trung Quốc, Việt Nam là một quốc gia có ý thức hệ chính thống làm tính chính danh của nhà nước và tư tưởng chỉ đạo. Trước tuổi mấy, ý thức hệ chính thống có vai trò tương tự như tôn giáo thể Trung Quốc, tức là được coi là chân lý để lý giải tất cả ký ức tập thể và hành động tập thể. Còn sau tuổi mấy, ý thức hệ chính thống ít khi được bàn luận sâu, không cũng là tiêu chuẩn để lý giải tất cả ký ức tập thể và hành động tập thể. Trong đại đa số trường hợp chỉ còn mang chức năng biểu tượng, nhưng dù sao khi trình bày ký ức tập thể và hành động tập thể cũng phải cẩn thận từng xúc phạm biểu tượng này. Chính vì vậy, tại Việt Nam, ngay cả khi cùng làm trí thức, người làm truyền thông bị hạn chế nhiều hơn hẳn người làm giáo dục, vì công tác của họ là giải thích ý nghĩa của các hiện tượng xã hội, mà bất cứ sự giải thích ý nghĩa nào cũng đều liên quan đến phán đoán giá trị và lập trường của công nghệ, đều có thể liên quan với tình cảm. Dù người nói vô tình, người nghe vẫn có thể tự liên tưởng và cho rằng điều đó có vẻ xúc phạm biểu tượng của ý thức hệ chính thống. Cùng công tác của người làm giáo dục là truyền đạt kiến thức. Bản thân kiến thức có thể không mang ý nghĩa giá trị nào cả, mà chỉ là công cụ trung tính để sử dụng trong từng trường hợp. Kiến thức kinh tế họ và người theo chủ nghĩa cộng sản và người theo chủ nghĩa tư bản học hội không có gì khác nhau. Sự khác biệt nằm ở chỗ họ sẽ dùng kiến thức đó để chủ trương thể chế như thế nào. Cho nên trong đại đa số trường hợp, người làm giáo dục không cần lo lắng sẽ xúc phạm biểu tượng của ý thức hệ chính thống. Từ đó có thể suy đoán rằng tại Việt Nam, tuy cùng làm trí thức, người làm truyền thông có vị thế bị động hơn hẳn người làm giáo dục. Việc giải thích hành động tập thể cũng bị hạn chế nhiều hơn hẳn việc gìn giữ ký ức tập thể. Thậm chí trong nhiều trường hợp, để tránh xúc phạm biểu tượng chính thống, có nhiều hành động tập thể chỉ có thể trực tiếp thực hiện mà không thể bàn luận nhiều. Ví dụ nếu trước tiên phải bàn luận rõ ràng vì sao chủ nghĩa cộng sản có thể đồng hành với kinh tế thị trường mới có thể triển khai đổi mới, thì mình tin rằng đổi mới sẽ không bao giờ xảy ra. Nhưng mà tuy bị hạn chế rất nhiều, người làm truyền thông vẫn phải giải thích hành động tập thể vì đó là công tác mưu sinh của họ. Cho nên để tự bảo vệ mình, khi giải thích các hiện tượng xã hội, họ cần phải thể hiện rằng mình không có ý kiến cá nhân. Tất cả những gì mình nói đều xuất phát từ kết quả nghiên cứu của các môn học. Hay nói cách khác, họ phải thể hiện mình không có chủ trương mang bất cứ ý nghĩa nào, mà chỉ đơn thuần trình bày hiện tượng xã hội dựa trên kiến thức sẵn có. Như vậy, họ đang buộc mình làm giống như người làm giáo dục, tức là truyền đạt kiến thức nhiều hơn là giải thích ý nghĩa của hiện tượng xã hội. Từ đó, mình xin đưa ra kết luận. Vì có rủi ro chính trị khi chúng ta kỳ vọng trí thức Việt Nam phát huy chức năng của trí thức, thì tôi hỏi họ thực hiện nhiệm vụ giải thích hành động tập thể là quá khắc khe. Công bằng hơn, chúng ta chỉ có thể đổi họ thực hiện nhiệm vụ gìn giữ ký ức tập thể trong thời hiện tại. Điều đó có nghĩa là phát triển kiến thức môn học. Vì vậy, trước tình thế Trung Quốc đi xuống, trong phạm vi năng lực của trí thức Việt Nam, họ cũng chỉ có thể đối phó bằng cách tập trung phát triển môn học, chuẩn bị đầy đủ kiến thức trước tình thế biến động. Sở dĩ Trung Quốc đi xuống sẽ khiến Việt Nam cảm thấy bối rối là vì Việt Nam luôn học hỏi Trung Quốc. Thế vì sao Việt Nam luôn học hỏi Trung Quốc? Trong nhiều video hội viên trước đây, mình đã lấy vua Minh Mạng làm ví dụ. Từ khi Đại Việt kết thúc thời kỳ Bắc thuộc, chế độ Đại Việt về cơ bản là kế thừa từ nhà Tần. Nhà nước là một chính quyền liên minh hậu tộc. Những người giữ địa vị cao và quyền lợi lớn thông thường là các hậu tộc có vũ trang tư dân. Nhưng đến nhà Nguyễn thì chuyển sang bắt chước chế độ nhà Minh, tức là thanh trừng những hậu tộc có vũ trang tư dân, giao cho văn quan quản trị mọi việc, thực hiện tập quyền hóa rất mạnh. Nhưng điều chơi chỗ là trước đó khoảng 150 năm đã có một nhóm trí thức Trung Quốc ở Hải Cha Cu Cơ, Hoàng Đông Hy viết bài phản đối rằng sở dĩ Trung Quốc bị Mãn Thanh chính phủ chính là vì chế độ nhà Minh quá tập quyền, hoàng đế độc tài mà phải quản quá nhiều việc, ứng phó không nổi, khiến bộ máy nhà nước ngày càng máy móc,
ngay từ đầu chế độ nhà Minh đã có khiếm khuyết rất lớn. Nói cách khác, vua Minh Mạng không biết mình đang bắt chước một chế độ mà nhiều trí thức Trung Quốc đã xét lại và phản đối. Từ đó cho thấy hai điều đáng suy ngẫm. Đầu tiên, lúc vua Minh Mạng bắt chước chế độ nhà Minh thì lúc đó đang là thầy Thanh. Nhà Thanh về cơ bản là kế thừa chế độ nhà Minh cũng rất tập quyền, nhưng hiệu quả hơn hẳn nhà Minh. Đó là vì chính quyền Man Thanh không phải chỉ có hoàng đế độc tài như nhà Minh, mà còn có khoảng một triệu người thuộc Bắc Kỳ Man Thanh cùng thống trị Trung Quốc. Hoàng đế Man Thanh vừa từng dùng nhiều văn quan người Hán, vừa linh hoạt giao nhiều nhiệm vụ cho người Man tăng tin cậy, và điều đó giải quyết được rất nhiều xu hướng máy móc của chế độ nhà Minh. Mình xin cho rằng có lẽ vua Minh Mạng chỉ nhìn thấy nhà Thanh kế thừa chế độ nhà Minh, cho nên cho rằng chính chế độ tập quyền này có hiệu quả, nhưng không biết rằng sinh thái chính trị của nhà Thanh hoàn toàn khác với nhà Minh. Nói cách khác, ông chỉ nhìn thấy bề mặt mà không nhìn thấy bên trong. Thứ hai, cải cách tập quyền hóa của vua Minh Mạng cũng không phải là một ý tưởng tự dưng xuất hiện. Theo nghiên cứu trong sách Sử Đảng Trung lịch sử kinh tế xã hội Việt Nam thế kỷ 17 và 18 của Thàn Ali, chế độ Đảng Trung dưới thầy Chúa Nguyễn gần như hoàn toàn trái ngược với tập quyền hóa. Họ chia cả nước thành 12 dinh, giao cho các vũ quan làm trấn thủ để tự khai thác lãnh thổ và phát triển thương mại. Đó là một chính quyền thương nghiệp vũ trang có tính tự trị và linh hoạt rất cao. Nhưng cũng chính vì vậy, trong nội bộ Đảng Trung luôn tồn tại đấu tranh phe phái nghiêm trọng. Chính từ giữa thế kỷ 18, Chúa Nguyễn bắt đầu trùng dùng văn quan và tăng áp giấy vũ quan thực hiện tập quyền hóa ở một mức độ nhất định. Từ đó cho thấy cải cách tập quyền hóa của vua Minh Mạng vào thế kỷ 19 thực chất là tiếp nối ý tưởng siết chặt quản lý đã xuất hiện ở Đảng Trung từ thế kỷ 18. Đồng thời chính vì rút kinh nghiệm từ khởi nghĩa Tây Sơn mà vua Minh Mạng càng quyết tâm tập quyền hóa một cách mạnh mẽ nhằm ngăn chặn các thế lực địa phương lớn mạnh rồi lật đổ nhà nước. Nhưng cái tập quyền hóa mạnh mẽ đó về cơ bản vẫn là bắt chước chế độ Trung Quốc. Ở đây cho thấy lúc đó về mặt tư tưởng Đại Việt thiếu năng lực tự khám phá, cho nên hễ cả vấn đề thì chỉ biết bắt chước những gì có sẵn của Trung Quốc. Thế vậy mình xin cho rằng khi đối phó tình thế Trung Quốc đi xuống, trí thức Việt Nam cần phải cứng nhắc từng lặp lại hai điều ở trên, tức là cần phải nhìn thấu bên trong Trung Quốc và tự khám phá tư tưởng Việt Nam. Đầu tiên bằng việc nhìn thấu Trung Quốc, mình xin cho rằng dường như chế độ tập quyền nhà Thanh có thể vận hành hiệu quả là vì có một yếu tố phi thể chế là bộc tổ Man Thanh. Hiện nay chế độ Cộng sản Trung Quốc có thể tạo nên phép màu kinh tế cũng là vì có một yếu tố phi thể chế, đó là người Hoa hải ngoại, Hồng Kông và Đài Loan đã đem kỹ thuật và tư bản vào Trung Quốc ngay từ giai đoạn đầu. Ở đây mình cũng xin nhắc lại một điều mà mình đã lặp lại nhiều lần trong các video của Việt. Tăng trưởng kinh tế hiện tại là nhờ đổi mới sáng tạo, và động lực đổi mới sáng tạo nằm ở mong muốn thực hiện bản thân mình, xuất phát từ chủ nhà cá nhân. Nếu và nghĩ rằng điều đó có thể nhờ lòng tham tài phú hoặc lòng yêu nước để kích thích người ta đổi mới sáng tạo thì có vẻ hơi ngây thơ. Vì nếu xuất phát từ lòng tham tài phú thì thực tế hơn là đi độc chiếm tư bản. Nếu xuất phát từ lòng yêu nước thì thực tế hơn là tham gia chính trị hoặc làm từ thiện, chứ không phải đi đổi mới sáng tạo. Vì đổi mới sáng tạo luôn có rủi ro nghiên cứu thất bại, đầu tư thua lỗ. Mình cho rằng dường như chế độ nhà Minh vốn đã có khiếm khuyết, còn chế độ Trung Quốc thì vốn khó khuyến khích con người muốn thực hiện bản thân mình thông qua đổi mới sáng tạo. Những người Trung Quốc muốn thực hiện bản thân mình thì thực tế hơn là di cư đến những nước ủng hộ chủ nhà cá nhân. Đó là vì sao chúng ta thấy có nhiều phụ huynh Trung Quốc từ con gái sang Thái Lan đi học, và khi Trung Quốc không còn duy trì nguyên tắc một quốc gia hai chế độ tại Hồng Kông thì xếp hạng tín nhiệm tài chính của Hồng Kông ngày càng giảm sút. Khi các doanh nhân Đài Loan vì cạnh tranh Mỹ Trung mà quay trở về Đài Loan thì xuất khẩu của Đài Loan sang Mỹ đã vượt qua xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ. Đó cũng có thể giải thích vì sao chế độ Việt Nam tương tự như Trung Quốc nhưng không thực hiện được phép màu kinh tế như Trung Quốc. Vì Việt Nam thiếu yếu tố phi thể chế là người Hoa hải ngoại, cũng giống như vua Minh Mạng thiếu yếu tố phi thể chế là bộ tộc Man Thanh. Tất nhiên cũng có nhiều việc kiểu về nước cống hiến, nhưng làm sao có thể so sánh với lượng tư bản và kỹ thuật của người Hoa hải ngoại. Nhân tiện nói thêm một câu, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đang hợp tác với công ty Metro Quảng Châu, mà 30 năm trước họ chính nhờ công ty Metro Hồng Kông hỗ trợ rất nhiều mới xây dựng được một mô hình phát triển metro hiệu quả tại Quảng Đông.
có lẽ trí thức Việt Nam đem tìm hiểu trong phép màu kinh tế Trung Quốc có phần nào là vì ưu thế độc đẳng, có phần nào là vì sự hỗ trợ của ngày qua hải ngoại. Bàn về việc từ khám phá tư tưởng Việt Nam. Giống như nhiều nước Đông Nam Á, Việt Nam ít thấy những nhà tư tưởng với hệ thống lý thuyết hoàn chỉnh và độc đáo. Điều đó cho thấy người Việt thiếu truyền thống học thuật từ xây dựng hệ thống tư tưởng mà quên với cái nghĩ giản dị trực tiếp. Có lẽ đó là vì sao người Việt luôn bắt chước những cái sáng có của Trung Quốc. Thế thì hiện nay, trí thức Việt Nam phải chuẩn bị nền tảng cho sự xuất hiện của những nhà tư tưởng biết từ xây dựng hệ thống, và điều đó không ngoài hai phương hướng. Một là hướng nội đào sâu tư tưởng truyền thống, đó là sở trường của trí thức Trung Quốc. Nhưng với trí thức Việt Nam thì khó làm vì đa số họ đã không biết đọc chữ Hán và chữ Nôm. Hay là hướng ngoại tham khảo các nhà tư tưởng nước ngoài đã xây dựng hệ thống tư tưởng như thế nào. Với trí thức Việt Nam thì hướng này dễ làm hơn vì từ nhỏ đã được học tiếng Anh. Ở đây mình cũng xin nhắc lại một điều mà mình đã lặp lại nhiều lần trong các video hội viên. Hình như người Việt vẫn chưa biết từng dùng hiệu quả công cụ chữ Việt mới của mình, tức là chữ quốc ngữ. Vì vẫn thích dùng từ Hán Việt để dịch các khái niệm mới mà không trực tiếp phiên âm. Mình thấy điều đó ít nhiều ảnh hưởng đến mức độ chuẩn xác và chiều sâu của việc phiên dịch tiếng Việt. Nghiêm trọng hơn, nó ảnh hưởng đến việc hấp thu văn hóa nước ngoài, năng lực suy diễn và phản biện của người Việt. Các anh mình thấy, trong giai đoạn hiện nay, trí thức Việt Nam nên hết sức phiên dịch các kinh điển của những nền văn minh khác để làm cho tài nguyên tư tưởng bằng tiếng Việt phong phú hơn. Có nhiều vấn đề đã được bản rất sâu và rất rõ trong các ngôn ngữ khác, nhưng trong tiếng Việt thì gần như chưa bao giờ được bản đấy. Vì vậy, mình có bí các trí thức Việt Nam hãy theo dõi kênh mình vì mình luôn đem tư tưởng truyền thống Đông Á và triết học phương Tây vào các video tiếng Việt của mình.